Xin chào các bạn, chào mừng mọi người quay trở lại với kênh Thái Sinh Tồn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng theo chân những cư dân đặc biệt đang sinh sống tại vùng đất khắc nghiệt nhất của Alaska, nằm sâu bên trong vòng Bắc Cực. Đây là nơi mà cuộc sống mỗi ngày đều là một cuộc chiến sinh tồn thực sự giữa con người và thiên nhiên. Không có siêu thị, không có những tiện nghi hiện đại, nguồn sống của họ hoàn toàn phụ thuộc vào việc săn bắn, đánh bắt cá và tích trữ lương thực. Mỗi ngày trôi qua đều tiềm ẩn vô số nguy hiểm và không ai biết điều gì sẽ xảy ra vào ngày mai. Khi những cơn gió lạnh đầu tiên bắt đầu tràn về, người dân nơi đây hiểu rằng mùa đông khắc nghiệt sắp gõ cửa. Đây cũng là thời điểm họ phải chạy đua với thời gian để chuẩn bị đủ thức ăn cho nhiều tháng bị tuyết và băng giá bao phủ. Nhân vật chính của chúng ta là ông Kip, người đã gắn bó với vùng đất Alaska suốt 25 năm qua. Đồng hành cùng ông là Agnes, người vợ Inuit chính gốc đã sát cánh bên ông trong mọi thử thách của cuộc sống nơi hoang dã. Cả hai đang tất bật chuẩn bị nguồn thực phẩm dự trữ trước khi mùa đông thực sự ập đến. Trong khi Agnes ở nhà xử lý và bảo quản thực phẩm, Kip quyết định lên đường tới hồ nước quen thuộc, nguồn sống quan trọng mà gia đình ông phụ thuộc suốt nhiều năm qua. Nhưng tại vùng đất băng giá này, mỗi chuyến đi đều tiềm ẩn những rủi ro khó lường. Liệu ông có thể mang về đủ thực phẩm trước khi thời tiết chuyển biến xấu? Hãy cùng Thái Sinh Tồn theo dõi hành trình đầy hấp dẫn này để khám phá cuộc sống chân thực của những con người đang ngày ngày chiến đấu với thiên nhiên khắc nghiệt tại Alaska nhé. Đây là người vợ đã đồng hành cùng ông suốt đời. Agnes là người Inuit chính gốc, họ đang bận rộn chuẩn bị thực phẩm cho mùa đông. Bây giờ Kip phải đến, hồ mà họ dựa vào để sinh tồn. Cuối thu là cơ hội cuối cùng để đánh bắt cá trắng, nhưng việc đặt lưới trên băng mỏng cũng là một trong những hoạt động nguy hiểm nhất trong năm. Cái chết có thể đến bất cứ lúc nào. Mẹ vợ của ông, anh rể và bạn gái của anh rể, tất cả đều chết ở đây. Kip dùng một cây gậy sắt để kiểm tra độ dày của băng. Băng mỏng dưới 2,5 cm, không thể chịu được trọng lượng của người lớn, vì vậy anh phải cực kỳ cẩn thận. Còn lớp băng dưới chân anh dày khoảng 5 đến 6 cm, rất an toàn, rất nhanh. Vợ anh cũng đến giúp. Sau khi kiểm tra, lớp băng phía trước chỉ dày 5 cm, họ không thể tiến thêm nữa. Khi gia đình đến, Kip đã tổ chức một cuộc họp. Sau khi trình bày chiến thuật, anh khởi động máy cưa xăng để cắt ra trên băng một vài lỗ hình chữ nhật. Sau đó, anh lấy ra một cái lưới dài, buộc bằng một sợi dây màu vàng ở đầu, lần lượt xuyên qua những lỗ này, cần xuyên qua liên tiếp mười mấy cái, cho đến cái cuối cùng. Tuy nhiên, quá trình này rất rắc rối, phải dùng móc sắt để móc chính xác sợi dây, rất thử thách thị lực và kỹ năng, tốn khá nhiều công sức. Cuối cùng, họ đã hoàn thành nhiệm vụ. Sau đó chờ một chút thì có thể kéo lưới. Khi lưới được kéo lên, một con cá trắng béo tròn lại được kéo lên, bị kéo ra khỏi mặt nước. Bây giờ là mùa sinh sản của cá trắng, thịt cá rất ngon. Gia đình Kip sử dụng lưới mắt lớn, nó sẽ thả những con cá nhỏ, chỉ bắt những con cá lớn. Họ tuân theo nguyên tắc sử dụng bền vững. Đây chính là cách sinh tồn của tự nhiên. Kỹ thuật đánh cá này được truyền lại từ tổ tiên qua nhiều thế hệ. Kip không chỉ học được mà còn phải dạy cho các con của mình. Nhìn vào thành quả phong phú hôm nay, cả gia đình đều rạng rỡ hạnh phúc. Họ chọn xử lý cá trên mặt băng, xử lý cá ngay tại chỗ. Mặc dù hôm nay có cá để ăn, nhưng vận may không phải lúc nào cũng mỉm cười với họ. Rồi một ngày nào đó Kip cũng sẽ chết, nhưng anh không sợ cái chết, chỉ sợ nỗi đau trước khi chết. Mặc dù mặt trời đang dần lặn, nhưng gia đình Kip vẫn đang nỗ lực bắt cá, tích trữ nhiều thực phẩm. Mùa đông này sẽ dễ chịu hơn, nhưng bây giờ lưới cá bị mắc kẹt, vài người kéo mãi cũng không nhúc nhích, đã thử nhiều lần nhưng vẫn không được. Vì vậy Kip tiến lại xem xét, phát hiện có một phao bị kẹt trong khe băng. Anh cầm rìu bắt đầu đập băng, kiên trì đập suốt nửa giờ mới đập ra được một lỗ. Sau đó một người kéo dây, hai người còn lại đẩy, cuối cùng đã làm cho phao thẳng lại. Họ tiếp tục kéo lưới, nhiều con cá lớn đã bị kéo ra, nhảy liên tục trên mặt băng. Gia đình Kip cuối cùng đã trở về với đầy ắp. Ngày hôm sau, anh muốn tích trữ thịt cho mùa đông, nhưng việc săn bắn cần phải vượt qua dòng sông trước mặt và lớp băng hiện tại chưa hoàn toàn đóng băng. Vì lý do an toàn, anh không thể mạo hiểm hành động. Mỗi năm vào thời điểm này, họ chỉ có thể bị mắc kẹt trong nhà, chờ đợi mùa đông lạnh giá đến. Thức ăn thì đến từ thịt hươu đã được tích trữ vất vả trước đó. Kip ngửi một chút, mặc dù có một mùi vị cũ kỹ, nhưng thịt thì không hỏng. Anh ấy và con trai cùng mang hươu về nhà. Đàn ông chịu trách nhiệm đi săn, phụ nữ thì chịu trách nhiệm cắt thịt. Agnes bắt đầu mài dao. Đây là một con dao được truyền lại từ mẹ cô. Thanh kiếm truyền lại được gọi là dao ulu, cực kỳ sắc bén. Cô ấy bắt đầu cắt gân, sau đó là xương sống, tiếp theo là cắt thịt ngực, sau đó lật hươu sang bên kia, lặp lại các bước tương tự. Cô ấy có kỹ năng cắt rất điêu luyện, không tốn chút sức lực nào, đã hoàn thành việc phân tách hươu. Thịt tốt nhất trong số đó được giữ lại để làm bữa tối. Tại địa phương, việc trao đổi thịt hươu là hành động hợp pháp. Kip thường dùng một ít thịt để đổi lấy đạn dược, xăng hoặc các linh kiện khác. Tại đây, thịt mới là hàng hóa có giá trị. Agnes đã chú ý vào móng guốc của con nai, dự định sử dụng phần này để làm ủng dài, bởi vì da ở đây rất bền chắc, đồng thời giữ lại lông ở phần móng, có thể giúp ủng ấm hơn. Một đôi ủng dài cần sử dụng 6 móng guốc nai, lông ở chân trước sẽ được phủ lên bề mặt dày, may chúng lại với nhau. Đi những đôi ủng dài như vậy cũng có thể giúp bẫy thú, bởi vì mùi còn sót lại trên đó sẽ khiến động vật nhầm tưởng là tuần lộc, có tác dụng đánh lừa. Sáng hôm sau, Kip muốn bắt một vài con cáo, do mực nước sông mùa hè dâng cao, cùng với việc rác thải trong làng gia tăng, dẫn đến cáo ngày càng phát triển. Trước đây đã từng bùng phát một đợt bệnh dại, vì vậy trưởng làng đã phát động một cuộc truy tìm. Bắt được một con cáo sẽ kiếm được $40 tiền thưởng. Đây là một việc có lợi đôi đường, vừa nhận được tiền thưởng, lại còn có thể bán ra cáo. Vài ngày trước, dân làng Rodney đã thấy rất nhiều cáo. Sau khi nhận được thông tin từ anh ta, Kip bắt đầu đặt bẫy. Anh ta dùng cá đông lạnh làm mồi, bởi vì những con cáo này rất thông minh, nên Kip đã làm bẫy đôi, nghĩa là bên cạnh một cái bẫy, anh ta lại đặt một cái bẫy ẩn, hy vọng sẽ có kết quả tốt. Sáng hôm sau,
Kíp đi kiểm tra bẫy, hy vọng có thể bắt được vài con cáo, nhưng thật tiếc, cái bẫy đầu tiên trống rỗng, những cái bẫy tiếp theo cũng đều trống rỗng, ngay cả mồi cũng không bị động đến, nhưng xung quanh lại có dấu chân cáo, có vẻ như sự khôn ngoan của cáo vượt xa tưởng tượng. Thay vì lãng phí thời gian, thì tốt hơn là tháo dỡ những cái bẫy này. Kíp dự định sẽ đợi cho mặt sông hoàn toàn đóng băng, rồi sẽ sang bên kia sông để săn tuần lộc. Trong khi đó, Agnes chuẩn bị dùng cá trắng để trao đổi một số vật phẩm cần thiết. Tại đây, hệ thống trao đổi hàng hóa là phương thức giao dịch phổ biến nhất. Cô ấy đến nhà hàng xóm để đổi cá lấy mỡ cá voi của họ. Ở vùng Bắc Cực lạnh giá, cần phải tiêu thụ chất béo để giữ ấm cho cơ thể. Bữa tối hôm nay bao gồm quả nam Việt quất, mỡ cá voi, trứng và đầu cá, cùng với rau củ và những thứ khác, đề cao sự cân bằng dinh dưỡng. Cả gia đình hạnh phúc thưởng thức bữa tối phong phú này. Vòng Bắc Cực là một trong những nơi hoang vắng nhất trên thế giới. Sự man dợ và đẫm máu là tên gọi ở đây, nhưng có một số cư dân khao khát tự do, quyết định định cư ở đây. Anh ấy tên là Eric. Sau khi tốt nghiệp trung học, anh ấy đã chuyển đến dãy núi Brook. Anh ấy đã sống ở Alaska được 10 năm. Anh ấy là một hướng dẫn viên được chứng nhận tại địa phương và là nhà cung cấp trang thiết bị. Anh ấy không bao giờ mua thịt ở siêu thị, bởi vì anh ấy tự mình đi săn. Trong tuyết có dấu chân của sói từ một tuần trước. Anh ấy đi theo dấu vết, rồi phát hiện ra dấu chân của một con gấu. Những dấu chân này sẽ dẫn anh ấy đến con mồi. Quả thật, rất nhanh chóng, anh ấy đã thấy một đàn hươu có kích thước trung bình. Anh ấy từ từ tiến lại gần, cố gắng chọn ra một con hươu cái không có con non. Vào mùa này hàng năm, hươu nai là con mồi tốt nhất. Chúng có thịt rất ngon, hương vị tuyệt vời. Khi đến trong tầm bắn, anh ấy nâng súng lên ngắm. Đàn hươu nai vẫn chưa phát hiện ra nguy hiểm. Khi mục tiêu dần tiến lại gần, anh ấy đã bóp cò. Nhưng thật tiếc là đây là một viên đạn giả. Thời tiết lạnh giá đã làm cho kim hỏa của khẩu súng bị đóng băng, và những con tuần lộc cũng nhận ra nguy hiểm. Chúng nhanh chóng rời đi. Tại đây, việc súng bị trục trặc là chuyện thường xảy ra. Cuộc săn hôm nay đã kết thúc trong thất bại, nhưng Eric không nản lòng. Cuộc sống nơi hoang dã là như vậy. Anh ấy đã quen với lối sống này từ lâu. Ngày hôm sau, anh ấy đã sửa chữa trang thiết bị. Anh ấy lại tiếp tục lên đường săn bắn. Nhiệt độ buổi sáng là âm 4 độ. Một khi ra khỏi khu rừng này, nhiệt độ sẽ giảm xuống âm 20 độ. Anh ấy giấu ba lô và xe trượt tuyết bên cạnh một cái cây, sau đó chọn cách đi nhẹ nhàng. Anh ấy đi bộ trên lớp tuyết dày, theo dõi dấu chân của những con tuần lộc. Không lâu sau, một con tuần lộc đơn độc xuất hiện phía trước. Eric vui mừng khôn xiết. Anh từ từ tiến lên phía trước, sau đó anh quỳ xuống và bắt đầu ngắm bắn. Bầu không khí trở nên căng thẳng, cùng với một tiếng súng nổ, con tuần lộc ngã xuống tuyết. Eric kéo xe trượt về phía mục tiêu, thấy con tuần lộc vẫn chưa chết, anh ta dùng một nhát dao kết thúc sinh mạng của nó. Con tuần lộc này sẽ cung cấp cho anh 3 tuần thực phẩm. Do nhiệt độ của nội tạng quá cao, để ngăn thịt bị hỏng, anh cần lấy nội tạng ra kịp thời. Sau khi cắt bụng ra, anh kéo ra một chuỗi lớn nội tạng. Đầu tiên, anh cắt lấy trái tim và dùng máu nóng để làm ấm đôi tay bị đông cứng. Đồng thời, trái tim cũng là một món ăn ngon, để ngăn nó bị đông lạnh. Eric lại nhét trái tim vào trong. Sau đó, anh ôm con tuần lộc, đặt nó lên xe trượt, kéo xe trượt. Anh bắt đầu hành trình trở về. Khi trở về nhà, trời đã tối dần. Anh ấy mài con dao cho sắc hơn một chút, sau đó chuẩn bị lột da tuần lộc, giống như xé áo ra vậy, có thể làm một mạch đến cùng. Tuần lộc lộ ra thân hình khỏe mạnh và béo tốt. Sau đó anh ta bắt đầu cắt thịt tuần lộc. Lưỡi tuần lộc là một trong những phần ngon nhất, cũng là món yêu thích của anh, phải bảo quản thật tốt. Sau đó là một miếng thịt mềm trên thân tuần lộc, phần này thích hợp để làm thịt nướng. Khi đã phân loại xong thịt, anh cũng cảm thấy hơi đói, vì vậy anh dùng một số nguyên liệu phụ, xào ra một nồi tim tuần lộc ngon miệng, sau đó ngồi xuống thưởng thức thành quả lao động của hôm nay. Ngày hôm sau, ánh nắng rực rỡ, Eric lại ra ngoài săn bắn. Lần này anh nhắm đến gà rừng và cáo làm con mồi. Chẳng bao lâu, anh phát hiện ra dấu chân của cáo, dấu chân dẫn đến bụi liễu, đó là nơi thỏ hoang hoạt động nhiều. Anh ấy cầm một khẩu súng săn, anh ấy bước vào bụi cây. Sau một hồi tìm kiếm, anh ấy thoáng thấy một con cáo đang chạy, anh liền ngồi xổm và bắn một phát. Đáng tiếc là phát súng đầu tiên không trúng. Anh ấy bình tĩnh lại và ngắm bắn, và phát súng này đã trúng mục tiêu chính xác. Con cáo lập tức ngã xuống. Điều này mang lại cho anh một chút vui vẻ, bởi vì một con cáo có giá trị 40 đô la. Trên đường trở về, anh lại gặp một con cáo khác. Con cáo nằm trên mặt đất, thật không thể bỏ lỡ cơ hội này. Chỉ cần một phát súng, anh đã dễ dàng đưa nó vào túi. Anh đã có được 2 con cáo chỉ trong một lần. Điều này khiến tâm trạng anh rất tốt. Đồng thời, anh cũng thấy trên tuyết có dấu vết của gà rừng. Anh muốn bắt 1 hoặc 2 con gà rừng để làm bữa tối. Sau một hồi tìm kiếm, anh nghe thấy tiếng chim hót từ phía trước. Quả thật, trong bụi cây, anh phát hiện ra 2 con gà rừng. Anh ngắm bắn và nổ súng 2 phát. Anh đã thành công hạ gục 2 con gà rừng. Cuối cùng, bữa tối ngon miệng đã có hy vọng. Thật là một ngày tuyệt vời. Anh trở về với đầy ắp thành quả, bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Anh khéo léo xử lý gà rừng, lấy nội tạng ra và tách thịt. Sau đó, anh lấy hành tây quý giá ra, anh bắt đầu xào chúng. Đây là một trong những món ăn yêu thích của anh. Năm nay anh mới 29 tuổi, dù chỉ có một mình, nhưng cuộc sống của anh khá tinh tế. Kỹ năng nấu nướng của anh cũng rất điêu luyện. Khi hương thơm lan tỏa khắp bếp, anh bắt đầu thưởng thức bữa ăn này. Đây chính là sự phong phú của anh, và cũng là một ngày vui vẻ. Anh thích dãy núi Brook, nó mang đến cho anh cuộc sống mà anh mong muốn. Sông Yukon là một dòng sông mạnh mẽ, nó sẽ đóng băng vào tháng 11 hoặc tháng 12 hàng năm. Anh tên là Andy, anh đã sống ở Igor được 30 năm. Đây là vợ của anh ấy, Kate. Họ sống bên bờ sông Yukon, cách thị trấn 22 km. Mỗi mùa đông, băng sẽ chặn đường họ, con đường đến thị trấn để có thể ra ngoài.
họ phải mở một con đường đi cho xe trượt tuyết. Kết thường nói, song yêu con cuối cùng sẽ đưa họ đi, họ phải chuẩn bị trước, không thể hành động vội vàng. Họ nuôi 25 con chó kéo xe, như câu nói cổ xưa, nuôi quân ngàn ngày, dùng quân 1 giờ. Chức năng của chó kéo xe chính là ở đây. Trong ánh mắt lo lắng của vợ, Andy đã lái xe trượt tuyết khởi hành. Những con chó kéo xe sủa vang, chúng tràn đầy sức mạnh, như hàng ngàn quân lính đang xông lên. Andy cảm thấy mình như một vị tướng ra trận, tràn đầy khí thế, đầy nhiệt huyết chinh phục. Mặc dù chuyến hành trình này có thể sẽ không trở về được, chẳng hạn như anh ấy vô tình rơi vào lỗ băng thì sẽ bị dòng nước cuốn đi, biến mất mãi mãi, nhưng đó là sự lựa chọn của anh ấy, theo đuổi cuộc sống tự do, luôn đi kèm với cái giá. Andy nói, bạn có thể nuốt chửng thân xác tôi, nhưng không thể trói buộc linh hồn tôi. Những chú chó con chạy không biết mệt, xe trượt tuyết tiến về phía trước với tốc độ đáng kinh ngạc. Gió lạnh làm cho má Andy đau buốt, nhưng anh ấy tận hưởng sự tự do này. Vùng hoang dã rộng lớn chứa đựng những suy nghĩ của anh ấy, tâm hồn đạt được sự bình yên chưa từng có. Nhưng đột nhiên, anh ấy ra lệnh cho chó dừng lại. Thì ra mặt băng phía trước cực kỳ nguy hiểm, lớp băng ở đây mỏng và bên dưới có dòng nước chảy, khiến một số khối băng không đồng đều, mặt đường bị chặn lại nghiêm trọng. Andy một mình đi kiểm tra, phát hiện lớp băng chỉ dày có 5 cm, nước sông bên cạnh rõ ràng có thể thấy, nơi này cực kỳ không an toàn. Anh ấy cầm lấy bộ đàm, liên lạc với vợ là Kate, thông báo cho cô ấy về tình hình, sau đó quyết định quay trở lại. Những chú cún thì háo hức trở về, tốc độ trở nên nhanh hơn, cuối cùng trước khi trời tối đã về nhà an toàn. Những chú chó kéo xe này là một phần quan trọng trong gia đình, gỗ và nước uống đều phải nhờ chúng vận chuyển. Đồng thời, lượng thức ăn của chúng cũng rất đáng kinh ngạc. Chi phí thức ăn cho chó hàng năm từ 4.000 đến 6.000 đô la. Năm nay vì đổi sang một loại thức ăn cho chó, kết quả là tính toán sai, dẫn đến giờ chỉ còn nửa thùng thức ăn cho chó. Ăn xong bữa này thì không còn nữa, và giờ đây đường bị tắc, anh ấy không thể đi vào thị trấn để tiếp tế thức ăn cho chó. Vì vậy, anh ấy đã liên lạc với thương nhân, hy vọng có thể vận chuyển bằng đường hàng không một ít thức ăn cho chó. Tất nhiên điều này sẽ tốn thêm tiền. Điều này khiến Kate nhíu mày. Trong tiếng phàn nàn của vợ, Andy đã lên đường. Anh ấy phải đến trung tâm hồ, đó là nơi duy nhất máy bay có thể hạ cánh. Điều này cũng đầy dẫy nguy hiểm, bởi vì mặt hồ rất trơn, phi công rất khó để xác định độ cao. Nhưng phi công ở đây đều là những người có kinh nghiệm, bởi vì những người không có kinh nghiệm đều đã chết. Lần này phi công cũng đã hạ cánh an toàn, mang theo 8 túi thức ăn cho chó, đủ để ăn trong 3 tuần. Gia đình Andy thường tiết kiệm, hầu hết tiền đều dùng cho chó, nhưng những con chó này cũng thực sự đã giúp đỡ rất nhiều. Họ là những con chó kéo. Trên đường về nhà, Andy phát hiện ra một tổ hải ly, quyết định đặt một cái bẫy. Anh khởi động cơ xăng, cắt một lỗ trên bề mặt băng. Hải ly tội nghiệp là loài được mọi người yêu thích, không chỉ thịt có thể dùng để cho chó ăn, lông cũng có thể bán. Qua việc đo đạc, phát hiện ra vùng nước này sâu khoảng 5 đến 60 cm, là độ sâu lý tưởng để đặt bẫy. Bởi vì hải ly thích ăn gỗ bạch dương, nên Andy đã chuẩn bị cho chúng thức ăn ngon, để chúng ăn no rồi lên đường. Khi con hải ly bơi qua bơi lại, nó sẽ bị dây thép quấn quanh cổ, cuối cùng sẽ bị ngạt thở mà chết. Anh ta đặt thánh giá vào trong lỗ băng và dùng những viên đá băng để cố định, sau đó lái xe trượt tuyết trở về nhà. Ngày hôm sau, hương vị, một đêm trôi qua, lỗ hổng lại bị đóng băng, bên trong tối om, không thể nhìn thấy gì cả. Anh ta bắt đầu gõ vào lớp băng, sau khi đập vỡ và lấy những viên đá băng ra, anh ta lại lấy thánh giá ra, có thể thấy trên gỗ dương có dấu cắn, vỏ cây bị gặm một nửa, tiếc là không bắt được con hải ly. Anh ta điều chỉnh lại cái bẫy, lại đặt nó vào lỗ băng, dự định ngày mai sẽ quay lại kiểm tra. Người phụ nữ sống trong nhà nghỉ ô tô, tên là bà Su. 3 tháng trước, bà còn sống ở Alaska, trại Kivalina ở Bắc Slope. Bà là cư dân duy nhất ở đó. Khi đang kéo dây cho lều, cô ấy vô tình bị gãy chân, phải đến thị trấn để phẫu thuật. Hiện tại vết thương của cô đã hồi phục phần nào. Cô ấy chuẩn bị trở về nhà. Nghe nói rằng trại của cô hiện tại có gấu xám xuất hiện, vì vậy cô đã chuẩn bị sẵn sàng vũ khí tương ứng. Cô lái xe đến sân bay, lên chuyến bay về nhà. Nhưng máy bay vừa cất cánh không lâu thì có một mùi khó chịu phát ra. Hóa ra máy bay gặp sự cố. Cô chỉ có thể tiếp tục chờ đợi. Ngày hôm sau, máy bay đã được sửa chữa và cất cánh thành công. Khi máy bay bay qua trại, cô cảm thấy lo lắng trong lòng, không biết ở nhà có còn gấu không. Vừa xuống máy bay, bà Su đã sẵn sàng chuẩn bị chiến đấu với gấu xám. Khi cô tiến về trại, dấu chân gấu trên tuyết ngày càng rõ ràng hơn. Rõ ràng đây không phải là điểm tốt. Cô nhanh chóng nạp đạn vào súng và bật đèn đầu. Sau đó, cô quyết đoán bước vào một căn phòng. Căn phòng tối om, trong phòng không có gấu xám, nhưng đã xảy ra những điều tồi tệ hơn. Có người đã đến đây. Bà Su kiểm tra kỹ lưỡng và phát hiện ra nhiều thứ đã bị động vào. Cô có một linh cảm không lành. Cô vội vàng đi kiểm tra lượng nhiên liệu. Điều này liên quan đến việc cô có thể an toàn vượt qua mùa đông lạnh giá hay không. Khi bà Su kiểm tra nhiên liệu, tâm trạng ngày càng nặng nề, cũng ngày càng tức giận. Cô đã dùng số tiền tiết kiệm cả năm trời để mua nhiên liệu, giờ chỉ còn lại 1.300 lít, chỉ đủ dùng trong 10 ngày. Trong cái lạnh giá của mùa đông như thế này, không có nhiên liệu có nghĩa là một con đường chết chóc. Cô căm ghét tên trộm đó đến tận xương tủy. Hắn hoàn toàn không quan tâm đến sự sống chết của cô. Ánh mắt cô dần hiện lên sắc khí. Bà Su điều chỉnh lại cảm xúc, biết rằng bão tuyết sắp đến, cô ấy phải mua đủ nhiên liệu. Mặc dù điều này sẽ tốn nhiều tiền hơn, nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Cô ấy đã gọi điện cho phi công Bob, yêu cầu anh ấy gấp rút mang nhiên liệu đến. Không lâu sau, máy bay đã đến, nhưng gió mạnh khiến việc hạ cánh trở nên cực kỳ khó khăn. Bob đã bay vòng 2 lần trên bầu trời, cuối cùng đã tìm thấy cơ hội hạ cánh và đã hạ cánh thành công.
Anh ấy mang đến 2 thùng nhiên liệu, nhưng những nhiên liệu này cũng chỉ đủ cho 10 ngày, cô ấy còn phải nghĩ cách khác.